Để quản lý các yêu cầu hay là theo dõi hay là cập nhật trạng thái của yêu cầu sửa chữa bảo dưỡng, yêu cầu đó đã được thực hiện hay chưa, đã được tiếp nhận hay chưa, đang ở trạng thái như thế nào, đang chờ xử lý, hoặc là từ chối xử lý, hoặc là đã xử lý xong yêu cầu sửa chữa bảo dưỡng các bộ phận khác, thì bộ phận kỹ thuật có thể làm như sau. Chúng ta vào chức năng buồng phòng, đến chọn tiếp nhận và xử lý yêu cầu của bộ phận kỹ thuật. Chúng ta có thể nhìn thấy toàn bộ những yêu cầu xử lý trong khoảng thời gian. Bên khung bên trái sẽ là những điều kiện giúp chúng ta có thể tìm kiếm. Ví dụ chúng ta đang xem trong một ngày, toàn bộ trạng thái hiện nay có 2 yêu cầu, thì một yêu cầu chúng ta đã xử lý ở trạng thái đã xử lý xong, và một yêu cầu mới chưa xử lý. Thì thông qua yêu cầu này, theo dõi trên màn hình này, chúng ta biết được là yêu cầu đó là yêu cầu gì, ở phòng nào, và ai là người yêu cầu thời điểm như thế nào. Thì nhân viên bộ phận kỹ thuật sẽ tiếp nhận và đi xử lý. Trong trường đã xử lý xong thì có thể xác nhận cái việc xử lý của chúng ta ở trong phần hoàn thành yêu cầu. Và sau khi chúng ta xử lý xong, các bộ phận khác có thể biết được là yêu cầu của bộ phận đó đã được tiếp nhận và đã được xử lý xong.